Xin kính chào các bạn. Clip này chúng tôi xin mời các bạn nghe tản văn Thương bông sứ rụng, anh chờ người xa của tác giả Hữu Nguyễn và tản văn Mùa hoa cải, tác giả Kim Hảo, cùng đăng trên trang vietchi.net. Xin mời các bạn cùng nghe. Thương bông sứ rụng, anh chờ người xa. Hẹn với tháng 7 là những cơn mưa ngâu và khung trời mây trắng. Những ngày tháng 7, Huế buốt dạ, buốt lòng, màu nắng đã vàng lên, cổ xưa lời thề cũ. Có những ngày tháng 7, không một lời giao ước. Tôi mải mê, đi lang thang, nhặt từng cánh trắng bông sứ trên những lối đi của những ngày ký ức đầy gió heo may. Cũng không biết có niềm đau nào dẫn dắt tôi về với hoa sứ của một trời kỷ niệm cũ. Bông sứ trắng lối thu thảo nội thành, bông sứ trắng nghẹn ngào vườn chùa Thiên Mụ. Có những ngày mưa về bất chợt, lòng hắt hiu nhớ dưng dưng, từng bước chân níu lại ngắm màu sứ, thấy trong nỗi đau có bình yên đã vỡ, đang vỡ và sẽ vỡ thành trăm nghìn mảnh buồn thương. Trên những lối thu thảo xưa cũ, bông sứ lặng im hoài niệm về những bước chân ai đã qua, chợt người lên màu trắng sáng như nhắc lời thề cũ giữa màu tím rêu phong nhuốm vào quên lãng. Trong những vườn chùa, bông sứ lại thanh thoả trắng một niềm vô ưu. Từ trong tâm tưởng ngắm màu sứ trắng giữa tiếng kinh cầu và tiếng chuông trầm ấm, là ngắm một bài thơ vô ngôn siêu thoát niềm đau. Bông sứ là loài hoa của sự im lặng, nhưng im lặng lại là minh triết của cơn hoài cảm khôn nguôi về nỗi niềm tan vỡ, không cách gì cứu chuộc. Dường như có nỗi đau, nỗi muộn phiền khiến tôi liên tưởng bông sứ trắng là tấm lụa trinh bạch hứng linh hồn đang tan vào cơn gió hư vô. Cố nhiên, khi lòng thấy được yên ủy là có cảm giác bình yên, nhưng cảm giác bình yên của sứ vườn chùa trong tôi là cảm giác nhung nhớ mùa xưa. Hương sứ nồng nàn như muốn xóa đi nỗi buồn đau thâm hận của lòng người. Nhưng sao đứng trước màu trắng bông sứ, tôi cứ nghe thao thức hoài niềm đau còn tươi mới. Bông sứ trắng như mây khung trời hạ, trắng như áo em một thủa tình đầu. Tôi yêu màu trắng của mây và của bông sứ, từ buổi mô cũng không còn rõ nữa. Có lẽ từ ngày biết yêu người yêu áo trắng trường y, không biết màu áo xưa có còn trắng màu ngày ấy anh yêu. Nhà em ở mãi Gio Linh, xa mở mây trắng, thủ nào anh vẫn đợi trước hàng cau cao vút trước nhà em. Trách về bên phải, từ ngoài ngõ nhà em nhìn vào là nhà thờ tộc chạy song song hàng bông sứ. Hoa trắng muốt lòng, ngày yêu cũ mình vẫn đi trên vuông gạch trước nhà thờ tộc ấy. Ngôi nhà xưa tận đời nào đời nào, như một số phận trầm mặc trong mùa hương bông sứ, lại thêm u huyền xưa cũ. Sân nhà em vẫn còn hằn dấu chân anh thơm hương bông sứ những ngày chờ đợi. Anh vẫn hay nhặt từng bông sứ để em dịu dàng cài hoa lên tóc. Em yêu màu trắng đến lạ thường. Màu trắng trong tâm thức em là màu trinh nguyên, vì màu trắng chẳng bao giờ phai. Anh cười thầm khi trí huệ như em mà lại duy tâm, duy cảm. Em đã nói rằng nếu được hóa thân em
để chọn làm hoa sứ trắng, hoa rụng trên những lối anh đi, như hoa sứ nở và rụng đầy lối xưa thành nội mà chúng mình chung bước, như hoa sứ trắng trên vườn chùa Thiên Mụ chiều ấy mình hôn nhau. Và em tin rằng nếu những chiều ngày sau không còn em nữa, nhưng em tin vẫn có ai kia còn nhặt sứ rụng để thương nhớ một mùa yêu. Nếu được làm mây, em sẽ làm mây trắng khung trời hạ, vì mây trời hạ răng răng vạn hướng, chẳng bao giờ em lạc mất người yêu đâu. Và nếu như mùa hạ sau em đã hóa thân thành mây trắng, thì anh ơi đừng khóc, đừng buồn khi nhớ đến em. Rồi những chiều anh lên chùa Thiên Mụ nhặt bông sứ rơi trên ô gạch trước chánh điện, thấy hoa chơi vơi, hương thanh khiết, ngỡ như anh đang vuốt ve đôi má người yêu, hôn bông sứ mà nghẹn một tiếng khóc. Khóc vì những điều em dự cảm đến nhanh nghiệt ngã. Và anh biết rằng đời anh cũng như bông sứ ngày yêu vẫn còn nguyên vẹn một làn hương trinh bạch. Kể từ ngày đó, không có chiều nào tôi không tìm về cội xứ ngày yêu. Ngược gió, ngược mưa, ngược cả ngày vừa yêu còn nông nổi, ngược cả những vần thơ ngày cũ, anh chỉ còn lại buồn đau. Chiều ấy chùa Thiên Mụ mưa nhiều, em trao vội nụ hôn. Còn chiều nay và những chiều sau này nữa, cứ lay lắt lời ca, nát lòng nát dạ anh, thủa mình nhiều dỗi hờn. Ngày mình yêu nhau dưới chân Thiên Mụ, em còn nhớ không? Có một đêm mưa bay, anh tìm em nơi vườn chùa Thiên Mụ, chỉ gặp bông sứ ánh lên sắc trắng hắt hiu như áo em đêm cũ một mùa yêu. Thưa các bạn, và tiếp sau đây, mời các bạn nghe tản văn Mùa Hoa Cải. Lướt qua con đường, găm trên mình đầy đá sỏi, tôi gần như vỡ òa trước cả biển trời hoa cải. Rồi không thể nào kiềm chế được cảm xúc mà cứ thế hét lên. Chưa bao giờ tôi thấy nhiều hoa cải đến vậy. Một bông, hai bông, ba bông, cả ngàn bông nối tiếp nhau tạo thành một xứ sở bạt ngàn, lung linh, rực rỡ. Tôi xả xuống, ướp mình ngất ngây trong hương sắc hoa cải. Tôi yêu màu vàng của ánh mặt trời ấm áp, yêu sức quyến rũ kỳ lạ của màu vàng hoa cải. Thứ màu vàng tượng trưng cho cảm giác mạnh mẽ, hạnh phúc. Cuộc sống này vốn dĩ mang trong mình rất nhiều điều vội vã. Nó cuốn con người đi theo dòng đời hối hả. Đôi khi ta đánh mất mình bởi những giây phút vội vàng ấy, giữa nhịp sống náo nhiệt đầy rẫy những xô bồ bon chen. Tôi cố gắng kiếm tìm cho mình một khoảng lặng bình yên như nơi này. Những luống cải trong tiết trời se lạnh, có nắng, có gió, rùng mình trong hơi sương mỏng mảnh đương còn đọng lại. Cánh hoa cải bé xíu nép mình bên vạt nắng cuối mùa nhàn nhạt, răng mắc giữa cánh đồng bình yên. Hoa cải thì thầm với gió, với đất trời, xuân đang về. Nó tâm sự với tôi về quá trình phôi thai và lụi tàn của mình. Hết mùa, hoa cải rụng xuống, nhưng sự sống của nó vẫn tiếp tục qua những hạt giống mùa sau. Hoa cải nói với tôi biết bao điều, rằng dù cuộc sống có khắc nghiệt đến đâu, dù ngày ngày tôi đang phải chịu đựng không ít áp lực mà dòng đời đưa lại, dù nỗi cô đơn đêm đêm vẫn làm tôi thấy nhói buốt, dù quá khứ là sự ghép nối
của những mảng màu vỡ vụn, xám ngắt, thiếu vắng niềm tin, thì hãy cứ quên đi, hãy sống trong những khoảnh khắc an nhiên như lúc này. Mọi thứ rồi cũng sẽ trôi đi. Cái duy nhất còn đọng lại chính là kỷ niệm. Thế nên hãy trân trọng dù là những khoảnh khắc rất ngắn ngủi, để giữ lại thứ đáng quý duy nhất ấy thật đẹp, thật ý nghĩa. Hoa cải nhìn tôi với cái nhìn trìu mến, tươi vui. Gió khẽ đưa hàng nghìn bông hoa cải rung rinh lượn sóng. Một vẻ đẹp giản dị mà thanh cao, gần gũi mà nên thơ. Nó như đang khẽ hát, ru người những lời ca Trịnh Công Sơn bất hủ cùng năm tháng. Xin cho đất trời bốn mùa lặng gió, đường trần em đi hoa vàng mấy độ. Hoa cải nghe gió tình tự, nghe tôi thở than những muộn phiền, sẻ chia những niềm vui. Cuộc sống đã dạy tôi rất nhiều điều vô giá. Tôi đã được học rằng để xây dựng lòng tin phải mất đến hàng năm, nhưng chỉ cần vài giây để hủy hoại nó. Tôi đã được học rằng bạn không thể làm mọi người yêu bạn. Tất cả những điều mà bạn có thể làm là trở thành một người mà người khác có thể yêu được. Phần còn lại là tùy thuộc vào người kia. Tôi đã học được rằng một người bạn thân vô tình làm bạn tổn thương, thì hãy biết cách tha thứ cho họ. Bởi con người không ai là hoàn hảo. Bởi có như thế thì mới là con người, là cuộc sống. Tắm mình giữa nắng, giữa hoa, tôi như chút bỏ được tất cả những muộn phiền trông tranh, lang thang giữa biển trời hoa cải, để hiểu hết giá trị của hai từ yên bình, để biết cách dừng lại trước những nỗi buồn không thể gọi thành tên. Như lời của cô bạn thân, cái duy nhất còn đọng lại trong tôi là một tâm hồn thư thái, được thiên nhiên ôm ấp, vỗ về. Tôi vui khi hoa cải gợi nhắc bản thân về những con đường đã qua, không phải không có màu vàng. Ấy là màu vàng của thành công, màu vàng của tuổi trẻ sôi nổi, màu vàng của ước muốn, đam mê. Dù cuộc sống khó khăn đến mức nào, tôi vẫn cần tự trải cho con đường phía trước một màu xanh lá, bởi đó là màu xanh của sự sống, màu của sự phát triển, của mơ ước đang ươm mầm. Tôi tin rằng sẽ có ngày mầm xanh đưa tôi tới đích. Những luống hoa cải xanh non vừa được cấy trồng bên cạnh những khóm cải rực rỡ hoa vàng, chúng đưa xanh mơn mởn, màu xanh của sự sống, trải qua cái khắc nghiệt của thời tiết, trải qua những cống hiến và dâng tặng sản vật cho đời, thì rồi sẽ có một ngày chúng gom góp nên khoảng trời rực rỡ sắc vàng mà tôi đang được ngắm nhìn. Màu vàng của thành công, của hạnh phúc. Yêu lắm những khoảnh khắc sống trong mùa hoa cải. Yêu lắm những con người luôn sống hết mình vì cuộc đời này. Thưa các bạn kính quý, chúng tôi xin chân thành cảm tạ quý bản trang vietchi.net. Xin cảm tạ các quý tác giả đã giúp chúng tôi hoàn thiện clip này. Cảm ơn các bạn lại hạ cố ghé xem. Thân ái, kính chào các bạn.